this, this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why. What is up with your smile? It's impossible. Now I'm gonna take irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. We'll be right back.
We'll be right back.
I just wanna make you mine.
cái đèn này mọi người nhá. Sẽ chạy. Yeah.
chúng ta đang trong quá trình hoàn thiện lại toàn bộ bề mặt cho chiếc xe mọi người nhá. Đấy, xử lý mài qua chả nhám. Lần sau mà thích siêu xe cứ điện thuyền cho cháu. Cháu phải thằng hãng kia. Mua luôn cái mới rồi đấy à? Ờ, chế phải cực lắm. Chịu ấy. Cực vậy nhưng mà mình mới biết được cách cực của người ta chế là người ta làm xe thế nào. Cháu không thấy cực, cứ mang tiền ra là cho nên thích rồi. Mình không có tiền thì mình... Làm nhẵn thì rất là dễ. Nhưng mà làm phẳng ấy thì đòi hỏi một cái sự tỉ mỉ, cũng như là phải dành thời gian cho nó mọi người nhá. Bởi thế là toàn bộ ekip hiện tại là đang tiến hành là làm phẳng bề mặt. Đấy. Và giai đoạn này vẫn chưa kết thúc, vẫn đang diễn ra. Vậy là sau 12 tiếng làm việc liên tục thì cả nhóm đã hoàn thành cơ bản cái phần bề mặt này rồi mọi người nhé. Chúng ta có rửa qua và chuẩn bị cho một cái lớp sơn. Cái lớp sơn này sẽ là cái lớp sơn phát hiện lỗi anh em nhé. Yeah. Sẽ là lớp sơn lót thứ hai nha anh em. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong lớp sơn lót tiếp theo mọi người nhé. Bây giờ thì công đoạn cần thiết đó chính là xả nhám nước bề mặt mọi người ạ. Đấy, xả nhám để hết cái phần bụi cũng như là cam đi. Chúng ta sẽ lên màu. Giờ thì đến lúc chúng ta lên màu rồi.
words, I won't show it to you. Cause it will ricochet, I won't let it bite. I will look at you and tell you that I'm alright. Like a ricochet, it will come right to you. Let me tell you, no, because my eyes are open, your words will keep bouncing away. And even if you're trying to hurt me, my skin's getting thicker each day. I don't know how you fall asleep at night, knowing that your words are hurtful, it's just not right. No, because my eyes are open, your words will keep bouncing away. Like a ricochet, like a ricochet. Thank you.